Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra là không, không có ngã, ngã sở. Các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra là không, không có ngã, ngã sở. Địa giới là không, không có ngã, ngã sở. Thủy hỏa phong không thức giới là không, không có ngã, ngã sở. Nhân duyên là không, không có ngã, ngã sở. Đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên là không, không có ngã, ngã sở. Các pháp do các duyên này sanh ra là không, không có ngã, ngã sở vô minh là không, không có ngã, ngã sở, hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc, thọ, ái, thủ, hữu, sanh, lão tử, sầu, than khổ, yêu não là không, không có ngã, ngã sở, pháp hữu lậu là không, không có ngã, ngã sở, pháp vô lậu là không, không có ngã, ngã sở, pháp hữu vi là không, không có ngã, ngã sở, Pháp vô vi là không, không có ngã, ngã sở. Lại nói thế này, các ngươi nên biết, Sắc như mộng, hoàn toàn không có tự tánh, thọ tưởng hành thức như mộng, hoàn toàn không có tự tánh, sắc như tiếng vang, như ảnh tượng, như bóng sáng, như bóng nắng, như trò huyễn, như ảo thành, như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh. Thọ tưởng hành thức như tiếng vang cho đến như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh nhãn xứ như mộng hoàn toàn không có tự tánh nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ như mộng hoàn toàn không có tự tánh nhãn xứ như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh sắc xứ như mộng hoàn toàn không có tự tánh thanh hương vị xúc pháp xứ như mộng hoàn toàn không có tự tánh sắc Pháp xứ như tiếng vang, như ảnh tượng, như bóng sáng, như bóng nắng, như trò huyễn, như ảo thành, như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh. Thanh hương vị xúc pháp xứ như tiếng vang cho đến như việc biến hóa, hoàn toàn không có tự tánh. Nhãn giới như mộng, hoàn toàn không có tự tánh. Nhĩ tĩ thiệt thân ý giới như mộng, hoàn toàn không có tự tánh. Nhãn giới như tiếng vang, như ảnh tượng, như bóng sáng, như bóng nắng, như trò huyễn, như ảo thành, như việc biến hóa, hoàn toàn

Nhĩ tĩ thiệt thân ý giới như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh sắc giới như mộng hoàn toàn không có tự tánh thanh hương vị xúc pháp giới như mộng hoàn toàn không có tự tánh sắc giới như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò viễn như ảo thành như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh thanh hương vị xúc pháp giới như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh nhãn thức giới như mộng hoàn toàn không có tự tánh nhĩ tĩ thể thân ý thức giới như mộng hoàn toàn không có tự tánh nhãn thức giới như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh nhĩ tĩ thể thân ý thức giới như tiếng vang cho đến như việc biến hóa hoàn toàn không có tự tánh